bạn. Chào mừng các bạn đã đến với buổi đọc thơ ngày hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ làm quen với bài thơ Bé đi chợ Tết. Nào, bây giờ chúng ta hãy nghe Thọ Nhí đọc trước một lần nha. Xem bạn nhỏ trong bài thơ này đi chợ Tết như thế nào. Bài thơ Bé đi chợ Tết. Mùa xuân cây cối nở hoa, bé đi chợ Tết cùng bà với ông. Rộn ràng tiếng trống múa lân, ông bà sắm Tết sắc xuân ngập tràn. Bà thì mua chậu cúc vàng, ông mua câu đối về trang trí nhà. Chiếc làng tí xíu tung tăng, bé đi chợ Tết mua bằng mắt thôi. Mai vàng nở khắp mọi nơi, nụ đào chúm chím như môi em cười. Tết về rồi đó bạn ơi, nhà nhà đón Tết, người người vui xuân. Mùa xuân, trăm hoa đua nở. Mùa xuân cũng là ngày Tết cổ truyền của chúng ta. Mọi người đều nô nức đi chợ đón Tết. Để chuẩn bị đón Tết thì nhà nào cũng dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ gọn gàng, trang trí đẹp và mua sắm các đồ dùng sinh hoạt trong nhà, hay mua quần áo mới cho các thành viên trong gia đình. Nên sắp đến Tết là các bạn nhỏ lại háo hức muốn đi cùng với gia đình mình để đi chợ Tết. Bây giờ chúng ta hãy cùng với nhau đọc lại bài thơ Bé đi chợ Tết. Mùa xuân cây cối nở hoa. Bé đi chợ Tết cùng bà với ông. Rộn ràng tiếng trống múa lân, ông bà sắm Tết sắc xuân ngập tràn. Bà thì mua chậu cúc vàng, ông mua câu đối về trang trí nhà. Chiếc làng tí xíu tung tăng, bé đi chợ Tết mua bằng mắt thôi. Mai vàng nở khắp mọi nơi, nụ đào chúm chím như môi em cười. Tết về rồi đó bạn ơi, nhà nhà đón Tết, người người vui xuân. Các bạn thấy bạn nhỏ trong bài thơ này như thế nào? Theo Thọ Nhí, bạn nhỏ trong bài thơ này thật là đáng khen. Đi chợ Tết có rất nhiều món hàng muốn mua, nhưng bạn chỉ xem bằng mắt thôi, bạn không đợi mua thứ gì cả. Bạn nhỏ này rất ngoan, các bạn nhớ học tập theo nha. Bây giờ chúng mình cùng đọc lại bài thơ một lần nữa nhé. Bài thơ Bé đi chợ Tết. Mùa xuân cây cối nở hoa, bé đi chợ Tết cùng bà với ông. Rộn ràng tiếng trống múa lân, ông bà sắm Tết sắc xuân ngập tràn. Bà thì mua chậu cúc vàng, ông mua câu đối về trang trí nhà. Chiếc làng tí xíu tung tăng, bé đi chợ Tết mua bằng mắt thôi. Mai vàng nở khắp mọi nơi, nụ đào chúm chím như môi em cười. Tết về rồi đó bạn ơi,
nhà nhà đón Tết, người người vui xuân. Chợ Tết rất là đông người. Nếu các bạn được đi chơi, nhớ nắm tay ba mẹ mình, kẻo bị lạc nha. Thỏ Nhí chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn có những ngày Tết vui bên những người thân của mình. Và nhớ, ai cho mình thì mình phải nhận bằng hai tay và nói cảm ơn. Ăn uống xong, chúng ta phải bỏ rác vào trong thùng. Nhớ giữ gìn vệ sinh nơi công cộng. Xin chào và hẹn gặp lại.